Cuộc duyệt binh trên quảng trường đỏ năm nay có sự tham gia của 14.000 người cùng nhiều loại vũ khí, trang thiết bị khác nhau. Phát biểu tại lễ duyệt binh, Tổng thống Nga Vladimir Putin tái khẳng định vai trò của quân đội Liên Xô trong cuộc chiến chống phát xít, cũng như những đau thương mất mát mà nhân dân Liên Xô đã phải gánh chịu trong cuộc chiến này. Bên cạnh đó, ông Putin nhấn mạnh Nga luôn sẵn sàng đối thoại và hợp tác. Chúng tôi hiểu tầm quan trọng của việc củng cố tình hữu nghị, lòng tin giữa các dân tộc và sẵn sàng đối thoại, hợp tác trong các vấn đề quốc tế cấp bách nhất, đặc biệt là việc thiết lập một hệ thống an ninh đáng tin cậy chung, rất cần thiết trong một thế giới hiện đại đang thay đổi nhanh chóng và phức tạp hiện nay. Lễ duyệt binh tại Nga năm nay diễn ra muộn hơn so với lịch mùng 9 tháng 5 hàng năm do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19. Dù được chính quyền khuyến nghị nên ở nhà theo dõi qua truyền hình, song đông đảo người dân Nga vẫn rất háo hức với sự kiện trọng đại này. Thật tiếc là cuộc duyệt binh không diễn ra đúng dịp mùng 9 tháng 5, song cuộc duyệt binh này rất có ý nghĩa và quan trọng đối với chúng tôi, với tất cả mọi người. Tôi rất vui vì lễ duyệt binh cuối cùng cũng diễn ra. Cảm giác tự hào vì được đứng đây ngày hôm nay tại quảng trường đỏ, cùng chung niềm vui với người dân Nga và các dân tộc Liên Xô đã làm nên một chiến thắng vĩ đại. Tuy nhiên, cũng có một cảm giác đó là cái giá phải trả cho cuộc chiến này. Hàng triệu người đã ngã xuống cùng với máu và nước mắt. Và chúng ta, những người yêu chuộng hòa bình, cần phấn đấu cho một thế giới không có tiếng súng, một thế giới vì hòa bình và vì cuộc sống ấm no hơn. Duy Trinh, phóng viên thường trú Thông tấn xã Việt Nam, đưa tin từ quảng trường đỏ, Liên bang Nga.